schöne Weihnachten aus Saigon. Merry Christmas from Saigon. Yeah. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel. Thì ngày hôm nay là một ngày khá là đặc biệt khi mà mình có một cái fan fan Simpson từ Đức các bạn. Thì anh ấy là đã gửi mail cho mình và thông báo là đang du lịch ở xuyên Việt, từ Hà Nội đến Huế rồi. Hồi tối qua là anh ta đã bay vô tới Sài Gòn rồi, thì anh ấy muốn gặp mình để chụp ảnh rồi anh em là giao lưu với nhau. Đó, thì bây giờ mình hẹn anh ấy ở Dinh Độc Lập. Giờ ta sẽ đến đó nha. Thì mời các bạn cùng theo chân mình xem chuyến đi này có gì thú vị ha. Ok, bắt đầu thôi. Let's go. Ok, Simpson mình các bạn, bây giờ mình nổ máy nè, rồi đi thôi. Vẫn còn số mấy bạn. Hai anh em thì tính đi cà phê mà để mình mang theo cái nón bảo hiểm để coi ông muốn đi đâu thì về chở. Ok, lên đường thôi các bạn. Let's go. Vâng, còn 2 bánh xe. Đường ở Sài Gòn đông quá mấy bạn ơi. Anh với mình là hẹn nhau lúc 8:15 và giờ này mình còn đang bị kẹt ở đây nè. Không biết có sợ chạy đến đó nó trễ kỳ quá, tại vì người nước ngoài ta đúng giờ lắm. Mình hồi nãy mình dậy sớm nhưng mà từ đây mà mình chạy ra chỗ Dinh Độc Lập á, thì nó cỡ lại hơn nửa tiếng á. Tại vì tụi mình chạy từ nhà đến Dinh Độc Lập là cỡ 15 phút, 15 km. Giờ mình tới vòng xoay Phú Lâm rồi các bạn, quận 6. Chỗ này là phải nói là xe là chạy đủ thứ hướng luôn. Cho nên là các bạn mình đến đây thì cố gắng chạy xe cẩn thận, quan sát ô tô rồi nọ. Rồi, ok, qua rồi. Yes. Thôi tranh thủ chạy cho kịp giờ mấy bạn. Giờ chuẩn bị đi lên cái dốc cầu rồi. Simpson mà mỗi lần lên dốc cầu á là cảm giác phấn khích lắm mấy bạn. Nếu mà có thể nhìn ra phía sau á, là thấy khói bay đã lắm. So great. Ok, mình đang ở Nguyễn Thị Minh Khai rẽ sang Nam Kỳ Khởi Nghĩa nha các bạn. Sắp đến điểm hẹn rồi. Thì lúc nãy anh ấy có gửi mình cái hình ảnh là anh ấy đang đứng ngay cổng chính của Dinh Độc Lập luôn. Tự nhiên chạy tới đây đầu cảm thấy hơi hồi hộp các bạn. Để coi gì sao ha. Hình như là anh đứng ở đằng kia kìa các bạn. Cào to dữ. Anh này tên là Christian nha. Hello! Hey, nice to meet you. Yeah. Wow. Sorry, it's not work in the morning. Yeah. I know it. Wow. You live in a so nice city.
waterproofed NGK from NGK. Yeah, that is good. Yeah, it's not original on my. Yeah. Yeah. Yes. Close. Because I have to yes. them sometimes. Sometimes they the flow. Wow, so clean. I just watched it last night. Yeah. I have oil here all time oil. Yeah. Wow. You can it. You want to see inside? No. Oh no. Yeah. It's private. It's private. Okay. It's private. Okay. Yeah. I do just the battery inside. Yeah. Oh, it's amazing to meet you here. Yeah. So we take the photo here. Yeah. Okay. Mình chụp hình kỷ niệm với anh ấy ở Dinh Độc Lập. Rất là lịch sự nha các bạn. Trước khi chạm vô xe mình là xin phép chạm luôn á, lịch sự đến như vậy á. Very nice. Yeah, I bought it on eBay. Yeah. The German they sent me yes, here. I know. Yeah. You see, you watch on video. Yeah. In Germany. You know, if you go straight from here and the end of this street, there is a zoo. Okay. Zoo of the city. Yeah. When you go go straight over there. Yeah. You see the two tanks over there. Yes. These are from the war. From the war. Liberation Army. They on the April 30, 1975. Yes, I know. Yeah. Okay, we go to the next room. Yeah. Thì mình lại Kristen là đang dưới tầng hầm nha các bạn. Thì là lúc này là Kristen đang rất là hứng thú khi mà giới thiệu và giải thích với mình những cái máy này. Tại vì bên Đức ổng là một kỹ sư điện máy. Lúc này mình dẫn Kristen đến tham quan nhà khách Nguyễn Du. Mình thì được cái là tiếng Anh như gió, tiếng có tiếng không. Gặp cô lễ tân nè, tiếng Việt tiếng Anh gì chơi láng hết. Ok, sau khi tham quan xong các tầng lầu của Dinh Độc Lập thì bây giờ mình với lại Kristen sẽ dùng cà phê với lại ăn trưa và chia sẻ với nhau những kinh nghiệm về Simpson. Ok, enjoy. Rồi, sau khi dùng bữa trưa xong thì bây giờ mình và Kristen sẽ di chuyển đến công xã Paris trên con xe Simpson của mình để cho anh ấy chụp ảnh nhà thờ Đức Bà và chụp ảnh lưu niệm với lại bưu điện thành phố nha các bạn. Thì mình cũng có hứa với lại Kristen là sẽ để cho anh ấy thực hiện ước mơ của anh ấy, đó là chạy Simpson trên đường phố Sài Gòn. Ok, thì bây giờ mình phải tìm một cái chỗ nào đó vắng vắng các bạn, chứ còn mình là dân Sài Gòn đây, đôi khi mình còn phải rén khi ra đường mà phải phản ứng rất là nhanh, xử lý tình huống rất nhanh. Đó chẳng hạn như bạn thấy nè, chiếc Ford này tự nhiên đang chạy cái xong nó dừng bất ngờ, ai mà biết được. Yeah. Do you have 3 years or 4? Yeah. 3 years, yes. Yeah. It's the same. Oh, wow. I think for cities it's much more easier to have 3 years like 4 years. Yeah. That is the Đức Bà Cathedral. Yeah. Yeah. I'm so amazed now. Yeah, you can see from here. Yeah, you see. You want to take the photo? No, from Iron. Yeah. It's okay. Okay, maybe you go over there and I
unless you try my. It's up to you. Yeah. You have to know I'm not so experienced to go by Simsan. Yeah. And I buy a new one when Yeah, this is the post office. Yeah, post office. yeah. We don't have it here. Ok, trong lúc Kristen mượn Simson của mình chạy một vòng thì đây là bưu điện thành phố nha bạn. Mình đứng đây mình đợi nè. Thanh niên đây rồi. Mong muốn đến Sài Gòn và được chạy thử Simson. Ok, cho mượn luôn. Người Việt Nam mình quá là thân thiện. Hai anh em tiếp tục di chuyển đến một nơi có nhiều bóng râm hơn để có thể ngồi chia sẻ những cái kinh nghiệm cũng như kể với nhau những cái câu chuyện về đam mê Simson hai thì này. Đó, thì mình phải nói với các bạn là mình rất là khâm phục cái người mà đã chế tạo ra Simson nha. Một chiếc xe chỉ với 50 phân khối và nặng có 75 kg thôi, nhưng nó có thể tải trọng đến hơn gấp đôi cái khối lượng của nó. Ví dụ điển hình ở đây, mình với lại Kristen cộng lại là 170 kg nha bạn, nhưng mà nó vẫn chạy phà rất là ok luôn nha. Nhận thấy bộ nồi của mình đang hơi yếu cho nên là Kristen mới là mở ra để xem một chút như thế nào. Mà công nhận là anh ấy nói là đúng là bộ nồi của mình là hiện tại nó cái độ cắt con hơi kém đó các bạn. Here and This is from the original. yeah, it This was is here for. yeah. Here. You can yeah. The engine is a little bit hot now. Yeah, how to sticker a lot. Chỗ mà cái bệ đỡ máy á, bạn của xe Simson mình á, nó bị xé nứt một chút. Thì cái này mình thấy lâu rồi, nhưng mà hôm nay Kristen ổng khom xuống ổng cũng thấy nữa, thì ổng nói là cái này không sao, hạ cục máy ra xong rồi đem ra tiệm cho người ta hàng lại thôi, xong không sao hết á. Ông Tây này cũng chịu khó lăn lê bò trường ghê á, nhiệt tình thật á. When I was young, Yeah. I tried to repair and hot oil goes on my. Oh, Lúc này là Kristen là ổng đang giải thích với lại chỉ cho mình cái sự khác biệt về nguyên lý hoạt động giữa hai loại chế hòa khí dành cho xe Simson. Đó là 16N111 là cái chế hòa khí mà đang trên xe của mình luôn á, và cái thứ hai đó là 16N34 mà ở ngoài Bắc các anh em người ta hay gọi là chế quả nhỏ đó. Thì ổng nói là tốt nhất là nên sử dụng 16N111, dễ chỉnh hơn, đi nó sẽ bốc hơn là 16N34. Và đặc biệt đừng có nghe quảng cáo về cái loại chế hòa khí là chế hòa khí của Bing. Cái đó thì ông nói là thực ra nó cũng không có tốt đâu. yeah. I'm very bad in unbox. We have this is the traditional medicine. In Vietnam. Nice. You know this is cao sao vàng. This is the golden star bomb. Yeah, it's extract from the natural extract. So this is the traditional medicine of the Vietnamese people. Yeah. You can Thank use you. it when you have sick. Yes. Headache. Yeah. Or was bites from the insect like the ants or so Yeah. like that. Yeah, you can use this. Thank you. Yeah. Thank you so much. And now it's too difficult to find the golden star bomb. Yeah. Thank you. I just buy 3 of them. Thank you very much. Thank you. Yeah, it's okay. So goodbye and Merry Christmas and Happy New Year. Yeah. Yeah. So see you in the next time in when I you will come to back Singapore. and then we build in the. So we still keep the contact in Facebook. Yes, of course. Okay. So bye. Bye bye. So now you book the wrap or
Because No, not. I will do it now. okay, okay. I will do yeah. it now. Yeah. It was a pleasure for me to meet you. Yes, me too, It me was too. a nice day. Yeah.